Tiếp nối tập trước, sau khi nhóm Lê Lạc đến trình diện tại ủy ban khu phố, liền lên đường hướng về phía đại đội Hướng Dương. Chiếc máy cày lảo đảo sóc này suốt nửa tiếng đồng hồ, cuối cùng cũng nhìn thấy thôn Viên ra dưới chân núi. Lê Lạc ngẩng đầu nhìn lên, dòng sông rộng lớn uốn lượn chảy xuống. Bắc ngang qua sông là một cây cầu gỗ. Dưới gốc cây hòe già ở đầu cầu, mấy đứa trẻ tinh nghịch đang đuổi theo một chú chó vàng nhỏ. Từ đằng xa khói bếp lượn lờ, những người phụ nữ cất cao giọng gọi con mình về nhà ăn cơm. Một bức tranh phong cảnh như thế này cực kỳ giống chốn Bồng Lai tiên cảnh với cầu nhỏ, nước chảy, nhà dân. Thế giới không có thây ma thật là tốt quá. Đột nhiên tôi cảm thấy rất thích sự yên bình và hiền hòa nơi đây, cùng với hơi thở cuộc sống đời thường này. Chiếc máy cày từ từ dừng lại ở đầu thôn. Một đám trẻ con hăng hái chạy đến chào hỏi. Chú Viên, chú đã về rồi ạ. Những dân làng ở đằng xa cũng dừng làm việc, đều tụ tập lại để xem náo nhiệt. Đại đội trưởng Viên Quốc Cường đã nhận được thư từ trước. Vẻ mặt nghiêm nghị nói với 4 thanh niên trí thức: chào mừng các cháu đến với đại đội Hướng Dương của chúng ta để sinh sống, hỗ trợ xây dựng đất nước. Ta là Viên Quốc Cường, đại đội trưởng của đại đội Hướng Dương. Sau này các cháu cứ gọi ta là đội trưởng Viên là được. Trần Hạo, 4 thanh niên trí thức được phân đến lần này. Cứ giao cho cậu đi sắp xếp nhé. Vâng, được ạ. Chào mọi người, tôi là Trần Hạo, cũng là người phụ trách điểm thanh niên trí thức. Mọi người đi theo tôi. Điểm thanh niên trí thức hiện có 3 gian nhà đất, đều là phản nằm chung. Một cái có thể ngủ được 8 người. Đợi khi 4 thanh niên trí thức đi theo Trần Hạo ra xa, sắc mặt của đại đội trưởng Viên càng thêm nghiêm nghị. Thông báo xuống dưới, thôn chúng ta không được phép bắt nạt người mới. Nếu để ta phát hiện một lần sẽ bị trừ 10 điểm công. Phát hiện lần thứ 2 sẽ bị trừ 20 điểm công, bao gồm cả mấy đứa nhỏ trong nhà nữa, nghe rõ chưa? Không bắt nạt đâu ạ. Chú đội trưởng, bọn cháu là hạng người gì mà chú còn không biết sao? Tuyệt đối sẽ không làm mấy chuyện thất đức đó đâu. Mấy thằng nhóc danh sau này đừng có đến khu chuồng bò bên kia chơi. Nghe thấy chưa? Nếu không ông đây sẽ đánh gãy chân đấy. Vị đại đội trưởng này người khá tốt, có thể kết giao được đấy, hi hi. Chuồng bò nằm ở tận cùng phía tây thôn Viên Gia, cách nhà dân bởi một dải ruộng lúa. Nói là khoảng cách, chi bằng nó là bị vứt vào nếp gấp nơi giao thoa giữa trời và đất vậy. Xa một chút cũng tốt, muốn làm gì cũng thuận tiện hơn. Nhưng mà chuồng bò sao? Đúng như tên gọi, đó là cái lán cho bò ở. Trong lán có 3 con bò vàng già đứng lảo đảo. Nơi này mà còn ở được sao? Bỗng nhiên không biết từ đâu có một trận gió thổi tới. Lớp cỏ tranh cũ kỹ rơi là tả, lộ ra mấy thanh xà gồ gỗ đã đen kịt, run rẩy dưới ánh hoàng hôn. Hi hi, ông nói gì cơ? Thôn chúng ta chỉ có điều kiện thế này thôi. Lời còn chưa dứt, 2 gian nhà tranh siêu vẹo đã hoàn toàn sụp đổ rồi. Căn nhà tranh thôn dùng 10 mấy năm nay, hôm nay gió vừa thổi một cái đã sập mất rồi. Lê Lạc, người đứng sau mọi chuyện, lấy ra một túi kẹo sữa thỏ trắng, kéo đại đội trưởng Viên sang một bên nói thầm. Đại đội trưởng còn đang ngơ ngác thì đã bị cô bé kéo đi rồi. Lê Lạc nhìn đại đội trưởng bằng ánh mắt trong veo. Đội trưởng, ông xem căn nhà tranh này đổ rồi. Đội trưởng Viên lúng túng nhìn Lê Lạc và mấy cụ già, trong lòng cảm thấy lo lắng không yên. Đám người này tuy nói là bị điều xuống thôn, nhưng cấp trên đã dặn dò rất rõ ràng, không được ức hiếp, phải đối xử bình thường. Người ta dẫu sao cũng là con người, dù có là một viên gạch cũng phải tìm một chỗ đặt cho vững chãi chứ. Nhưng dựng 2 gian nhà tranh ít nhất cũng phải mất 2 ngày. Thời gian thì không thành vấn đề. Dân làng có thừa sức lực, chỉ là điểm công của dân làng tính thế nào đây? Lê Lạc cũng nhận ra sự khó xử của đại đội trưởng. Cô liền đề nghị, đội trưởng, nhóm chúng cháu tuy nói là bị điều xuống đây, nhưng cũng phải có chỗ che nắng che mưa chứ. Còn nữa, tôi nghe nói mùa đông ở chỗ chúng ta đặc biệt lạnh, có thể lạnh thấu xương luôn ấy. Ông cũng thấy rồi đó, đoàn người chúng tôi ngoại trừ tôi ra, toàn là mấy ông cụ bà cụ thôi. Nên tôi có đề nghị này, ông nghe xem có hợp lý không? Ồ, vậy cô nói tôi nghe thử xem. Lê Lạc kéo đại đội trưởng Viên ngồi xổm xuống bên sườn cỏ, nhét viên kẹo sữa thỏ trắng trong tay cho ông ấy. Cô cũng tự mình bóc một viên bỏ vào miệng. Vị ngọt lịm lan tỏa trong khoang miệng.
Cảm giác đói cũng giảm bớt phần nào. Hình như mình quên chuẩn bị đồ ăn cho ông bà rồi. Sáng ra mới ăn có mấy miếng bánh ngọt với hớp vài ngụm nước. Ai mà cầm cự nổi đến giờ chứ? Lê Lạc lập tức chột dạ quay đầu nhìn mấy cụ già. Mấy cụ đang đứng trước căn nhà tranh đổ nát mà dầu dĩ, chẳng còn tâm trí nào để ý đến cái bụng đang đói. May mà ông nội lúc này không có tâm trí đâu mà trách mình. Hi hi, là thế này, đại đội trưởng, tôi bỏ tiền. Ông tìm người giúp tôi xây lại nhà nhé. Đại đội trưởng Viên nghe xong, cái đầu vốn đã to nay lại càng to hơn. Việc này, em là không đúng quy định. Lê Lạc lập tức lấy thẻ ngành của phòng đặc vụ ra, đưa cho đại đội trưởng. Đội trưởng, đây là thẻ ngành của tôi. Có lẽ ông không biết bộ phận này, nhưng chắc chắn đã từng thấy qua con dấu tương tự. Tôi thuộc phòng đặc vụ. Nhiệm vụ lần này chính là bảo vệ những công thần của đất nước chúng ta. Ông xem, thầy Dương là nhà nghiên cứu giúp tăng sản lượng cây trồng. Thầy Thơ nghiên cứu vũ khí quân sự. Thầy Bùi nghiên cứu đông y. Bà Từ là bác sĩ sản phụ khoa. Ông nội tôi là lão tướng của quân khu. Họ đều là bảo bối của quốc gia. Sẽ có một ngày, họ nhất định sẽ trở lại vị trí công tác để tiếp tục tỏa sáng. Thân phận người của phòng đặc vụ này, Lê Lạc đã lên kế hoạch từ trước khi đến là sẽ nói rõ cho đại đội trưởng biết. Thứ nhất là để thuận tiện cho hành động sau này. Thứ hai, tất nhiên cũng là một sự uy hiếp. Nếu như đại đội trưởng không làm tròn trách nhiệm, dung túng cho mấy kẻ không biết điều đến đây gây hấn, cùng lắm thì đổi một người biết nghe lời hơn cũng chẳng sao. Lời đã nói hết ở đây rồi. Ánh mắt Lê Lạc khẽ nheo lại, trong đôi mắt lộ vẻ lạnh lùng. Nếu như để họ xảy ra chuyện ở đây, em là sau lưng đại đội trưởng sẽ dâng lên một luồng khí lạnh. Những lời chưa nói hết đó, ông ta đương nhiên hiểu được, cũng hiểu rằng cô gái nhỏ này không hề đơn giản. Cúi đầu nhìn chằm chằm vào con dấu đỏ rực trên giấy tờ. Đột nhiên ông ta đã hiểu ra tại sao nhóm người này lại bị đưa xuống ngôi làng của họ. Cũng đã hiểu rõ trọng điểm trong câu nói của tổ chức chính là không được xem nhẹ. Vừa định gật đầu thì nghe thấy từ xa truyền đến tiếng hét, lợn rừng. Lợn rừng xuống núi rồi, mau đến đây giúp với. Đại đội trưởng bật dậy, nhét giấy tờ vào tay Lê Lạc. Khi ngẩng đầu lên lần nữa, 10 người kia đã biến mất không thấy tăm hơi.